ông hiền dễ lắm, ai bảo gì ông còn nghe. Hiền dễ mà không mất lòng ai mà ông có chức có quyền. Ông Hưng Phúc, ông ngoại là ông Hưng Phúc, ông là con cái gì nè, ông là con đầu của cô Chắc Thái. Con Chắc Thái, cô Chắc Thái 5 con trai, ông là đầu. 5 con trai 2 con gái, một con gái đầu tiên, một con gái út khéo thế buồn cười. Mà đầu tiên là Ôi Chắc Tiến, và lâu là bà Liên, thế là Chắc Tiến.